Ở nước Mỹ tồn tại một câu chuyện ma ám rùng rợn đến mức hơn 200 năm đã trôi qua. Sự thật về nó vẫn còn là một bí ẩn. Không chỉ là những tiếng động kỳ lạ hay những bóng ma ẩn hiện trong đêm, mà còn là những cuộc tấn công bạo lực thật sự và kết thúc bằng một cái chết ám ảnh. Người ta gọi đây là câu chuyện ma vĩ đại nhất nước Mỹ, vụ án phù thủy nhà Bell. Điều khiến vụ việc này trở nên đặc biệt so với các truyền thuyết ma quái khác chính là một tuyên bố chấn động. Đây là lần duy nhất trong lịch sử Hoa Kỳ mà một cái chết được chính thức ghi nhận là do linh hồn gây ra. Chính chi tiết khó tin ấy đã biến một câu chuyện ở địa phương trở thành nỗi ám ảnh trên khắp Hoa Kỳ. Hôm nay, chúng ta sẽ quay về nơi mọi chuyện bắt đầu, Tennessee năm 1817, để cùng xem lại toàn bộ diễn biến kinh hoàng, từ những tiếng gõ cửa rùng rợn trong đêm đến những trận hành hạ vô hình và lời nguyền độc địa dẫn đến cái chết bí ẩn. Nhưng rốt cuộc, đó có phải là minh chứng cho sự tồn tại của ma quỷ hay chỉ là một trò lừa dối được dàn dựng tinh vi? Vào năm 1804, John Bell cùng vợ là Lucy Williams rời bỏ quê nhà Bắc Carolina, chuyển đến vùng Red River thuộc hạt Robertson, Tennessee. Hiện nay là thị trấn Adams, Tennessee. Gia đình đông đúc với 9 người con, và trong số đó có một cái tên chúng ta cần ghi nhớ: Elizabeth Bell, hay thường được gọi là Betsy. Cô con gái út Betsy sẽ là một trong các nhân vật chính của những sự kiện kinh hoàng về sau. Không lâu sau khi chuyển đến, John Bell mua lại một vùng đất rộng lớn, khai hoang và lập nên trang trại khoảng 130 hectare. Ông thuê nhiều người làm, trồng trọt và chăn nuôi, rồi nhanh chóng trở thành một trong những người có tầm ảnh hưởng nhất cộng đồng Red River, đồng thời còn là trưởng lão tại nhà thờ Baptist trong vùng. Cuộc sống gia đình Bell suốt hơn một thập kỷ trôi qua yên bình, thịnh vượng. Thế nhưng vào mùa hè năm 1817, những dấu hiệu kỳ lạ bắt đầu xuất hiện, báo hiệu trước cho một chuỗi những sự kiện kinh hoàng. Một ngày nọ, khi John Bell đi tuần tra ngoài cánh đồng ngô, ông bất chợt dừng lại. Trước mắt ông là một sinh vật đầu giống như thỏ nhưng cơ thể lại là của một con chó. Đôi mắt đỏ rực của nó đang nhìn chằm chằm vào ông. John Bell lập tức giương súng, nã liên tiếp nhiều phát. Con vật chạy vào rừng và biến mất không để lại dấu vết nào. Những ngày sau đó, sự bất thường càng trở nên rõ rệt. Người con trai Drew nhìn thấy một con chim đen khổng lồ, lớn đến mức quái dị, đang đậu trên hàng rào, trong khi Betsy lại nhìn thấy một bé gái kỳ lạ, mặc chiếc váy xanh, ngồi đung đưa trên cành cây ngoài vườn. Nhưng khi Betsy cất tiếng gọi thì bóng dáng ấy biến mất ngay lập tức. Ban đêm, mọi thứ càng trở nên đáng sợ. Trong sự yên lặng của trang trại, gia đình liên tục nghe thấy những tiếng gõ dồn dập vào tường và cửa sổ, như thể có ai đó đang cố gắng đột nhập. John Bell và các con trai nhiều lần phục kích, quyết tâm bắt kẻ quấy phá, nhưng lần nào cũng vậy, họ chẳng nhìn thấy gì. Ban đầu, tiếng động chỉ vang vọng bên ngoài, nhưng chỉ sau vài ngày, nó tiến thẳng vào trong căn nhà. Đêm nọ, 4 người con trai đang nằm trên giường thì nghe thấy tiếng giống như chuột gặm gỗ. Họ nhảy khỏi giường, bật đèn soi xét từng ngóc ngách thì tiếng động bỗng ngừng lại, không có một dấu vết hư hại. Càng về sau, sự việc càng leo thang. Tiếng kéo lê dây xích trên sàn nhà, tiếng thở hổn hển, giận dữ như thể ai đó đang bị bóp cổ ngay trong phòng. Những sự làm phiền dần biến thành bạo lực. Giường ngủ bị rung lắc dữ dội, chăn gối bị giật khỏi người. Tóc bọn trẻ bị kéo mạnh đến mức rách cả da đầu. Betsy là người chịu đựng khủng khiếp nhất. Có lúc mặt cô in hẳn vết tát, đỏ ửng với dấu tay còn nguyên. Nhiều lần, Betsy lên cơn co giật, ngạt thở, rồi ngất đi trong sự hoảng loạn của cả gia đình. John Bell ban đầu cố giấu kín, sợ bị hàng xóm dị nghị. Nhưng khi con gái ông ngày càng suy sụp, ông buộc phải nhờ sự trợ giúp của hàng xóm. Người bạn thân James Johnston và vợ đã đến ngủ lại. Đêm đầu tiên, mọi thứ yên ắng đến lạ. Nhưng đến khi họ vừa tắt đèn, một loạt âm thanh rùng rợn bất ngờ ập đến. Tiếng đập thình thịch, tiếng kéo lê nặng nề vọng ra từ khắp ngôi nhà. Johnston và vợ đã run rẩy cầu nguyện cho đến khi trời sáng. Ban đầu, nhiều hàng xóm còn cho rằng đây chỉ là trò nghịch ngợm của bọn trẻ nhà Bell. Thế là vài người đàn ông gan dạ quyết định ngủ lại, quyết tâm làm sáng tỏ mọi chuyện. Nhưng chỉ sau một đêm, họ tái mặt, rùng mình nói rằng sẽ không bao giờ quay lại nữa. Tin đồn về ngôi nhà bị ma ám nhanh chóng lan ra khắp vùng, thu hút ngày càng nhiều người kéo đến để tận mắt chứng kiến thứ đang gieo rắc nỗi kinh hoàng cho cả vùng Red River. Điều khủng khiếp nhất xảy đến khi thực thể vô hình ấy bắt đầu cất giọng nói. Ban đầu chỉ là những âm thanh thì thầm trong đêm, nhưng rồi
Giọng nói ấy dần trở nên rõ ràng, như thể có một kẻ vô hình đang đứng ngay trong phòng. Nó tự nhận mình là linh hồn của một người từng bị chôn gần trang trại và bị quấy rầy bởi gia đình Bell. Lúc khác, nó lại khẳng định mình là một hồn ma lạc lối, liên tục thay đổi câu chuyện, khiến mọi người chìm trong hoang mang và sợ hãi. Nhưng khi đối diện với mục sư James Gunn, thực thể cuối cùng đã tuyên bố: ta chính là phù thủy của Kate Bates. Từ đó người ta gọi nó bằng một cái tên lạnh lùng, Kate. Và Kate còn tuyên bố sẽ hành hạ và giết chết John Bell. Kate Bates vốn là một người phụ nữ kỳ lạ, sống gần đó. Bà từng có tranh chấp đất đai với nhà Bell, và trong mắt dân làng, với ngoại hình lập dị cùng cách sống khác thường, bà từ lâu đã bị gán cho cái nhãn phù thủy. Dù bà ta vẫn còn sống, nhưng kể từ đây câu chuyện về Bell Witch, phù thủy nhà Bell, chính thức ra đời. Điều khiến tất cả rùng mình chính là năng lực kỳ lạ của thực thể này. Nó có thể giả giọng bất kỳ ai. Nó có thể nhại lại nguyên văn bài giảng ở nhà thờ cách đó 13 dặm, khiến mọi người kinh hoàng. Nó biết tường tận mọi chuyện về những người xung quanh, kể cả những bí mật thầm kín mà không ai ngoài người trong cuộc hay biết. Nó am hiểu kinh thánh, còn ngang nhiên tranh luận về thần học với các mục sư. Không chỉ dừng ở lời nói, thực thể còn hiện ra với nhiều hình dạng khác nhau. Một con chó đen khổng lồ, một con chim đen, hay một cô bé mặc váy xanh ngồi đung đưa trên cành cây. Có lần, một người con nhà Bell còn rùng mình khi thấy Kate gọi ra các đứa con của mình. Từng bóng dáng ma quái hiện ra, đu đưa vắt vẻo trên cành cây trong sân. Mặc dù độc ác và tàn nhẫn, Kate lại đối xử một cách kỳ lạ với Lucy, vợ của John Bell. Nó gọi bà là người phụ nữ hoàn hảo nhất từng bước đi trên mặt đất. Khi Lucy bệnh nặng vào năm 1820, thực thể ấy ở ngay bên giường bệnh, hát thánh ca ru bà ngủ, thậm chí còn mang nho đến cho bà ăn. Nó cũng dành cho John Bell Jr. sự tôn trọng kỳ lạ và chưa từng làm hại anh ta. Nhưng đối xử dịu dàng với Lucy bao nhiêu, thì Kate lại dồn tất cả thù hận cho John Bell và cô con gái út Betsy bấy nhiêu. Nó thường xuyên nhạo báng John bằng cái tên Old Jack Bell, hay ông già Jack Bell, và tuyên bố trước mặt mọi người rằng sẽ giết lão già đó. Tin đồn về những hiện tượng siêu nhiên tại trang trại Bell lan nhanh khắp Tennessee, và chẳng bao lâu nó còn chạm đến tận thành phố Nashville. Câu chuyện quái dị này khiến một nhân vật quyền lực cũng phải tò mò, thiếu tướng Andrew Jackson, người sau này trở thành tổng thống thứ 7 của Hoa Kỳ. Vào năm 1819, Jackson cùng đoàn tùy tùng quyết định đích thân đến trang trại Bell để kiểm chứng chuyện này. Nhưng ngay khi đoàn xe của ông còn cách trang trại một đoạn, sự bất thường đã xảy ra. Một chiếc xe bất ngờ khựng lại giữa đường. Con ngựa vùng vẫy không chịu đi tiếp. Bánh xe như bị gắn chặt xuống mặt đất, bất chấp hàng chục người kéo nhưng đều vô ích. Chỉ khi một giọng cười bí ẩn vang lên từ trong rừng sâu, chiếc xe mới di chuyển trở lại. Tối hôm đó, khi cả đoàn nghỉ tại nhà Bell, một trong những người lính tùy tùng khoe khoang rằng anh ta có trong tay viên đạn bạc, thứ có thể hạ gục mụ phù thủy. Lời lẽ ngạo mạn ấy vừa dứt, một thế lực vô hình đã tấn công anh ta. Người lính bị quật ngã xuống sàn, bị đánh đập không thương tiếc. Anh ta gào thét cầu xin, còn khẩu súng bạc thì hoàn toàn vô dụng. Trong cơn hoảng loạn, anh ta phải bỏ chạy. Những người lính còn lại của Jackson sợ đến tái mặt. Đêm đó chẳng ai dám ngủ trong ngôi nhà của Bell. Họ dựng lều bên ngoài, chỉ có Andrew Jackson là ở lại. Nhưng sáng sớm hôm sau, Jackson cùng đoàn tùy tùng lặng lẽ rời đi. Truyền thuyết kể rằng ông đã thốt lên một câu rợn người: ta thà đối mặt với toàn bộ quân đội Anh còn hơn đối mặt với Bell Witch thêm một lần nữa. Những nhà điều tra cũng bị thu hút bởi vụ việc này. Một thám tử chuyên nghiệp, ông Williams, đã đến trang trại với mục đích vạch trần vụ lừa đảo. Đêm đầu tiên, tất cả đều yên tĩnh, khiến ông ta càng tin chắc rằng đây chỉ là trò bịp bợm. Nhưng đến đêm thứ hai, một lực vô hình tấn công, quật ngã ông xuống. Ông bị đánh đập đến mức hét lên cầu cứu trong cơn tuyệt vọng. John Bell chính là mục tiêu thù hận số 1 của phù thủy. Thực thể vô hình liên tục tuyên bố rằng nó sẽ giết ông, và nó thực sự đã ra tay. Bắt đầu từ năm 1819, Bell dần xuất hiện những triệu chứng kỳ lạ: gương mặt co giật, cổ họng nghẹn cứng, khó nói, khó nuốt thức ăn, nhiều lần rơi vào trạng thái bất tỉnh. Căn bệnh quái ác kéo dài suốt gần 1 năm, khiến ông ngày càng suy yếu. Đến mùa thu năm 1820, John Bell gần như nằm liệt giường. Sáng ngày 20 tháng 12 năm 1820, John Bell trút hơi thở cuối cùng sau một ngày đêm hôn mê sâu. Ngay sau đó, một chi tiết kinh hoàng được phát hiện. Khi lục tủ thuốc, John Bell Jr. tìm thấy một chiếc lọ cũ chứa chất lỏng màu đen đặc quánh,
không nhãn mác. Gia đình lập tức gọi bác sĩ George Hobson đến. Không rõ đây là thuốc gì. Ông thử cho con mèo uống một ít. Con vật co giật, nôn mửa, sau đó lăn ra chết. Quá phẫn nộ, John Jr. ném mạnh chiếc lọ vào lò sưởi. Lập tức một ngọn lửa xanh lam bùng cháy, bắn thẳng lên ống khói, khiến tất cả chết lặng. Tang lễ của John Bell diễn ra đông đúc, hàng trăm người từ khắp vùng đổ về tiễn biệt. Nhưng ngay khi đoàn người vừa rời khỏi nghĩa trang, một tràng cười vang lên giữa nghĩa trang, kèm theo tiếng hát nhạo báng. Đó là giọng của Bell Witch. Và như vậy, một trong hai lời hứa của nó đã thành sự thật. Mục tiêu còn lại chính là cô con gái út Betsy Bell. Khi Betsy đính hôn với người hàng xóm Joshua Gardner, thực thể tỏ ra giận dữ và phản đối kịch liệt. Nó thường xuyên chen ngang những cuộc gặp gỡ, nói những lời thô tục, tiết lộ cả những bí mật riêng tư đáng xấu hổ của Betsy trước mặt Joshua. Nỗi nhục nhã, cộng với sự tra tấn tinh thần mỗi khi ở bên nhau, khiến Betsy dần suy sụp. Đỉnh điểm là vào thứ Hai Phục Sinh năm 1821, dưới bầu trời u ám bên bờ sông, Betsy bật khóc và buộc phải nói lời chia tay với Joshua. Vì sự an toàn của cả hai, cô đành phải hủy bỏ hôn ước. Sau đó Joshua rời khỏi Tennessee và hai người không bao giờ gặp lại nữa. Kỳ lạ thay, ngay sau khi Betsy tan vỡ, thực thể Bell Witch cũng dần biến mất khỏi gia đình Bell. Có lẽ nó đã đạt được mục đích. Câu chuyện về Bell Witch không chỉ dừng lại ở một truyền thuyết dân gian. Nó trở thành một trong những vụ ma ám được giới học giả và các nhà nghiên cứu tranh luận nhiều nhất trong lịch sử Hoa Kỳ. Thế nhưng, việc tách bạch đâu là sự thật, đâu là hư cấu chưa bao giờ là điều dễ dàng. Nguồn tư liệu đầu tiên và cũng là nền tảng cho toàn bộ truyền thuyết chính là cuốn sách An Authenticated History of the Famous Bell Witch, thường được gọi là cuốn sách đỏ, xuất bản năm 1894. Tác giả Martin Van Buren Ingram vốn là một biên tập viên sống tại Tennessee, người từng lớn lên ở vùng Red River và có quan hệ thân thiết với gia đình Bell, đặc biệt là Joel Egbert Bell, con trai út của John Bell. Theo lời Ingram, nội dung chính của cuốn sách dựa trên một bản thảo mang tên Our Family Trouble, được cho là cuốn nhật ký mà Richard Williams Bell, một trong những người con trai của John Bell, đã viết vào năm 1846. Người ta tin rằng đây là bản ghi chép duy nhất từ chính nhân chứng, ghi lại toàn bộ sự kiện đã xảy ra với gia đình. Tuy nhiên, vấn đề ở chỗ không ai từng nhìn thấy bản thảo gốc. Our Family Trouble chưa bao giờ được tìm thấy, và toàn bộ thông tin chỉ tồn tại qua lời kể của Ingram. Hơn nữa, nhiều học giả đã chỉ ra hàng loạt điểm đáng ngờ. Trong cuốn sách có những chi tiết được mô tả vô cùng chi tiết, nhưng lại không hề xuất hiện trong bất kỳ tài liệu công khai nào của thời kỳ đó. Không có bài báo nào, không có hồ sơ y tế, thậm chí cả nhật ký của Tổng thống Andrew Jackson cũng không hề ghi chép về chuyến viếng thăm trang trại Bell. Điều này khiến nhiều người tin rằng Ingram đã thêm thắt, sáng tạo nên phần lớn câu chuyện Bell Witch để thu hút sự chú ý. Một số học giả tin rằng toàn bộ vụ Bell Witch thực chất chỉ là một trò lừa bịp tinh vi. Năm 1856, tờ The Saturday Evening Post từng đăng tải quan điểm cho rằng chính Betsy Bell đã sử dụng thuật nói tiếng bụng để tạo ra những âm thanh, giọng nói kỳ bí trong khi miệng hoàn toàn bất động, đánh lừa những người xung quanh. Giả thuyết này càng thêm sức nặng khi sau đó, Betsy đã không kết hôn với Joshua Gardner, mối tình bị phù thủy phản đối mà lại lấy Richard Powell, thầy giáo cũ của cô. Powell lớn hơn Betsy 11 tuổi, là một người đàn ông kỳ lạ, được cho là từng nghiên cứu các bộ môn huyền bí, thành thạo thuật nói tiếng bụng, giỏi toán học, địa chất và làm vườn. Thậm chí, Powell đã kết hôn với một phụ nữ khác ở Nashville nhưng vẫn kiên trì theo đuổi Betsy. Nhiều người cho rằng Powell và Betsy đã cùng nhau dựng nên một màn kịch tinh vi nhằm phá vỡ mối quan hệ giữa Betsy và Joshua Gardner để Betsy đến với Powell. Một hướng giải thích khác đến từ khoa học hiện đại. Tiến sĩ hóa học Megan Mann thuộc trường đại học Austin Peay State cho rằng các triệu chứng của John Bell từ co giật cơ mặt, khó nuốt đến lú lẫn, hôn mê đều trùng khớp với ngộ độc kim loại nặng, đặc biệt là arsenic, hay còn gọi là thạch tín. Trong bối cảnh đầu thế kỷ 19, arsenic là chất cực kỳ phổ biến, thường được dùng làm thuốc diệt chuột tại các trang trại. Việc tiếp xúc lâu dài với liều lượng nhỏ có thể gây ra các rối loạn thần kinh, đúng như những gì John Bell đã trải qua. Nếu đây là sự thật, thì John Bell có thể đã là nạn nhân của một vụ đầu độc có chủ đích,
và kẻ thù ác có thể là bất kỳ ai, một thành viên trong gia đình, một kẻ thù, hoặc thậm chí một người nô lệ tìm cách trả thù. Bất kể sự thật đằng sau là trò lừa dối, một vụ đầu độc hay thật sự là thế lực ma quỷ, Blair Witch vẫn mãi là cơn ác mộng kinh hoàng nhất trong lịch sử Hoa Kỳ. Hơn 2 thế kỷ đã trôi qua, nhưng bóng ma ấy vẫn chưa bao giờ biến mất. Ở Adams, Tennessee, người dân vẫn kể cho nhau nghe những lời thì thầm trong đêm, những tiếng động kỳ quái từ trang trại Bell và cả bóng dáng ma quái trong nghĩa trang nhà Bell. Có lẽ Blair Witch chưa bao giờ rời đi. Nó chỉ đang lặng lẽ chờ đợi cho đến khi tìm được nạn nhân tiếp theo.